Rõ. Dạ em khỏe. Ủa chị ơi, hôm trước em nghỉ, thế nên là cái form đấy kiểu em vào nghe ấy thôi nhé. Vâng. Mọi người điền xong thì nhắn tin xuống cái phần chat giúp mình là confirm. Khi nào mình nhận được đủ lượt confirm của mọi người thì chúng ta sẽ bắt đầu bài nghe. Cậu ơi là mình điền gì cơ? Của tớ có mỗi đây nó ở cuối cùng của tớ rồi. Ok cậu. Mình đã đủ số lượt confirm rồi, mọi người có nhìn thấy cái màn hình mình đang chia sẻ không? Cái màn hình âm thanh ấy. Có. Ok, mọi người đã sẵn sàng nghe chưa nhỉ? Mình sẽ có 2 lượt nghe. Ok, nếu mà mọi người không trả lời thì mình sẽ bắt đầu play nha. Dạ. Ok. Puis écoutez pour vérifier. À, Đề bài là lắng nghe và xác định cái từ mà mình nghe được nhé. Tome. T-O-M. R, O-T-R. O-I-S-E-A-U. Oiseau. Mọi người nghe thử lại xem đã nghe thấy tiếng chưa nhé. Mọi người nghe thấy tiếng không? Dạ không chị ơi, tiếng chị ok, thì ok. nghe nhưng mà cái tiếng Đây, cái loa nó thì đây. không nghe được. Mình nghe lại nhé. Oiseau. Mọi người đã nghe thấy tiếng chưa? Dạ rồi. Ok, ok. Mình sẽ nghe lại nha. A, O-I-S-E-A-U. Oiseau. L-O-U-P. Loup. P-O-I-S-S-O-N. Poisson. Épelez, puis écoutez Giờ mình sẽ đến những 7 câu tiếp theo nha. pour vérifier. A, Tome. T-O-M.
B. Angelina. A, N, G, E, L, I, N, A. C. Mọi người ơi, vừa nãy có phải tất cả mọi người đều không nghe thấy tiếng không hay là có mỗi Ngọc không nghe được tiếng thôi? Em không nghe được ạ. Ngọc không nghe được tiếng à? À, Diệp. Ui, Ok. Thì mình nghe lại lần nữa nhé. I, M. O, I, S, E, A, U. Oiseau. L, O, U, P. Loup. P, O, I, S, S, O, N. Poisson. Épelez, puis écoutez pour vérifier. A. Tom. T, O, M. B. Angelina. A, N, G, E, L, I, N, A. C. Luc. L, U, C. D. Teddy. T, E, D, D, Y. E. Woody. W, O, O, D, Y. F. Brad. B, R, A, D. G. Lothar. L, O, T, H, A, R. H. Karim. K, A, R, I, M. Ok, đó, vậy là coi như hết lần 1 mình nghe xong cái bài vừa rồi nhá. Thì không biết là sau lần 1 nghe mọi người đã điền được nhiều chưa nhỉ? Mọi người đã tìm ra được nhiều cái đáp án phải trả lời chưa? Alo. Dạ, Ok, dạ được chị ok. ơi. Vậy bây giờ mình nghe tiếp lần 2 để chọn đáp án và sau đấy mình sẽ nộp bài nhé. À, xem luôn rồi à? Được quá. Đây, lần 2 bắt đầu nhé. O, I, S, E, A, U. Oiseau. L, O, U, P. Loup. P, O, I, S, S, O, N. Poisson. Épelez, puis écoutez pour vérifier. A. Tom. T, O, M. B. Angelina. A, N, G, E, L, I, N, A. C. Luc. L, U, C. D. Teddy. T, E, D, D, Y. E. Woody. W, O, O, D, Y. F. Brad. B, R, A, D. G. Lothar. L, O, T, H, A, R. H. Karim. K, A, R, I, M. Ok, vậy là đã kết thúc 2 lượt nghe rồi và hy vọng là mọi người đã nghe được hết đáp án. Mọi người có muốn nghe thêm một lần nữa để chắc chắn không?
hay là nghe 2 lần là đủ rồi? Dạ em nghe 2 lần là được rồi chị. Ok. Mọi người, các bạn khác thì sao nhỉ? Ra xem rồi thì thôi. Ok, mình sẽ... Em nghe thêm một lần nữa không chị? Tại nãy em bị mất mạng nên là em bị mất khúc đầu. Ok. Nghe thêm một lần Dạ, nữa nha. O, I, S, E, A, U. Oiseau. L, O, U, P. Loup. P, O, I, S, S, O, N. Poisson. Épelez, puis écoutez pour vérifier. A. Tom. T-O-M. B. Angelina. A-N-G-E-L-I-N-A. C. Luc. L-U-C. D. Teddy. T-E-D-D-Y. E. Woody. W-O-O-D-Y. F. Brad. B-R-A-D. G. Lothar. L-O-T-H-A-R. H. Karim. K-A-R-I-M. Ok. Là mình đã nghe phần này 3 lần rồi. Và bây giờ thì mọi người đọc bài giúp mình nhá. Để chúng ta chuyển sang nội dung bài học ngày hôm nay. Mọi người nộp xong thì lại confirm lần nữa xuống phần chat giúp mình. Ok. Mọi người nộp bài hết rồi đúng không? Hiện tại thì mình đang share một cái màn hình YouTube. Không biết là mọi người nhìn thấy toàn màn hình hay chỉ thấy một góc của nó thôi. Dạ mới có cả mình nhìn thấy luôn cả cái phần trang luôn á chị. Ok, mình thấy hết luôn cả trang. Thì mình sẽ giới thiệu qua về buổi học ngày hôm nay. Hôm nay mình sẽ học về cách phát âm, phonics. Thì mình cũng đã học qua được một bài về bảng chữ cái với cả cái câu chào hỏi phổ biến ở trong câu chào hỏi khi mà mới gặp mặt ở trong tiếng Pháp rồi. Thì tuy nhiên thì để có thể phát âm được, có thể nói được cái ngôn ngữ thì cái vấn đề phát âm là một cái vấn đề khá là cần chú ý. Và hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem là những cái chữ cái trong tiếng Pháp khi mà đứng trong một từ thì nó sẽ có những cái cách đọc như thế nào. Trước hết thì mình sẽ xem qua cái video này để hiểu qua một chút, và mọi người cũng có thể ghi chép lại trong quá trình mà mình xem video, và sau đấy mình sẽ giải thích sau từng những cái mục. Hôm nay thì mình sẽ học phát âm về những cái nguyên âm và bán nguyên âm, còn phụ âm và âm mũi thì mình sẽ để đến buổi sau, bởi vì phát âm là một cái phần rất là quan trọng, cho nên mình cứ học từ từ với nhau. Và sau khi mà học về cái này, mình sẽ cho mọi người xem cách khẩu hình của mọi người đặt khi mà mình đọc một cái từ này, và mình sẽ gọi một vài bạn đọc thử lại, bật cam và có thể chỉ bật vào và chĩa vào cái phần miệng của mình thôi để mình so sánh sự khác nhau giữa cái khẩu hình miệng của mình với khẩu hình miệng của người ta. Khi nào mà mình phát âm được theo đúng cái khẩu hình miệng của người ta thì nghĩa là mình
video này thì có sub tiếng Anh cho nên là mọi người có thể đọc và sau đấy mình sẽ giải thích cụ thể hơn. Ok, bây giờ mình bắt đầu xem nhé. Aujourd'hui, nous allons parler de lecture. Parfois, c'est difficile de lire en français. Quand un mot est nouveau, on ne sait pas comment le lire. Par exemple, est-ce que vous pouvez lire le mot écrit en bleu sur cette page? Il se Có bạn nào đã biết đọc cái từ này chưa nhỉ? Cái từ màu xanh nước biển này này. Nếu mà bạn nào biết đọc thì có thể mở mic ra và đọc thử cho mình nghe nhé. Ok, nếu mà chưa biết đọc cũng không sao bởi vì hôm nay mình mục đích là để đọc được những cái từ này mà. se prononce ailleurs. Ailleurs. Bravo si vous aviez la bonne réponse. Si vous ne comprenez pas pourquoi ce mot se dit ailleurs, je vous conseille de regarder la vidéo. Je vais vous expliquer comment lire les mots en français. Attention, ce n'est pas une vidéo pour vous expliquer comment on prononce. Mọi người nhớ nốt lại nha. Je ne vais pas détailler la prononciation des mots. Je vais vous expliquer le lien entre les lettres et les... Trong cái viết này thì người ta sẽ không chỉ cái cách đọc cụ thể từng chữ một mà người ta sẽ chỉ ra cách đọc của những cái âm đấy là như thế nào thôi, và khi áp dụng vào những cái từ khác thì mình có thể áp nguyên cái cách đọc đấy, trừ một số trường hợp ngoại lệ thì nếu mà học tiếng mình sẽ nhắc với mọi người sau. les sons par les voyelles A, E, I, O, U, Y. Thì mình sẽ có 6 nguyên âm là A, E, I, O, U, Y, hay hơi giống cái uể oải của Việt Nam. Sons par les voyelles A, E, I, O, U, Y. Nguyên âm thì mình sẽ là les voyelles. Ensuite, nous allons parler des combinaisons, c'est-à-dire des lettres qui se lisent ensemble, comme par Tiếp theo là les combinaisons. Les combinaisons là cái kiểu như là mình ghép những cái âm vào với nhau thì nó sẽ đọc như thế nào. Như là đây thì mình sẽ đọc O, đây thì mình sẽ đọc U. Người ta sẽ hướng dẫn cho mình trong phần sau nhé. par exemple ch, on, o, u, wa et d'autres. En troisième partie, nous parlerons des consonnes, pas de toutes les consonnes, mais de celles qui peuvent avoir une prononciation différente. Et enfin, nous parlerons des lettres et des combinaisons de lettres qui sont Les lettres muettes là những cái âm câm, như kiểu như cái chữ H hôm trước mà mình nói với mọi người thì nó cũng là một cái âm câm. Và đấy chỉ là một trong những cái ví dụ về âm câm thôi. Còn les consonnes thì nó là phụ âm, như kiểu L, M, N, P, Q, K. Đó. sont muettes, c'est-à-dire qu'il ne faut pas prononcer. C'est la lettre A et elle fait Đầu tiên là mình sẽ đến với chữ A. Chữ A thì trong tiếng Pháp mình sẽ Cậu ơi từ từ Ok. đợi chút. Phương đang nói đúng. Cậu ơi, hình như là mic của cậu, mạng của cậu nó hơi bị kiểu hơi bị lag ấy. Lúc xem mọi người bị giật à? Tôi thấy hơi bị giật đấy. Ok. le son. Mọi người xem thử tiếp một đoạn xem có bị lag không nhé. A. Vous avez également la transcription phonétique pour vous aider. Nếu mà lag thì lại bảo On doit lire un animal, une date et un sac. Ici, c'est la lettre. Chị ơi sao em không nghe được cái tiếng của cái video luôn á? các bạn khác thì sao? Các bạn khác có nghe được tiếng không? Không, nãy giờ em không nghe được tiếng, em coi được video em nghe tiếng chị nói không mà. Ok. Lettre E. C'est plus compliqué car elle a 4 prononciations différentes. Bây giờ thì sao? Dans le repas, Dạ được rồi chị. Ok. Vậy mình sẽ bắt đầu lại từ chữ cái A nha. le et repas, on entend le son E. Mình sẽ bắt đầu với các nguyên âm. Bắt đầu là chữ cái A. C'est la lettre A et elle fait le son A. Đó, thì mình cũng vừa nói là chữ A là sẽ có hai cách phát âm, đó là A. Vous avez également la transcription phonétique pour vous aider. On doit lire un animal, Như các từ như là an animal thì cái chữ A ở đây mình sẽ đọc là A, animal. une date et Đạt sẽ là âm A, cái khẩu hình miệng của mình sẽ phát là âm A như tiếng Việt mình thôi. Une date. un sac. Ici, c'est la lettre.
lettre E. A có một cách đọc thôi nhỉ. Tiếp đến chữ ơ thì có nhiều cách đọc hơn, có 3 cách đọc, C'est plus compliqué car elle a 4 prononciations 4 différentes. cách đọc. Dans le repas, le et repas, on entend le son E. Thì cách đọc đầu tiên là đọc từng chữ như kiểu cái chữ cái e của mình trong bảng chữ cái tiếng Pháp mình cũng sẽ đọc là thì ký hiệu của nó sẽ là cái ở trong ngoặc đỏ này, giống như tiếng Anh ý, thì cái chữ này cũng đọc là ngắn á. Đấy. Thì cái từ này sẽ đọc là le repas. Comme la lettre E. Đó, Dans je m'appelle, c'est différent. trong khi đấy thì je m'appelle thì nó lại chữ này nó không đọc là nữa mà nó sẽ đọc là e. M'appelle a le son E. Comme E. dans Mình sẽ đọc là e. Noël, une Noël, fête une et une fête, scène. une scène. Vous Đó, mình phải chú ý cái âm thanh này. remarquez que le son E est indiqué par des accents dans Noël, fête et scène. Thì ngoại trừ việc nó đọc là e ra thì mình còn phải lưu ý cái accent của nó. Ví dụ như cái này là je m'appelle, nhưng cái này phải là Noël, cái này là une fête, cái này là une scène. Dans m'appelle, on prononce E parce que la lettre E est suivie de 2 consonnes. Dans ce cas-là, Cái này đọc là E parce que la lettre E cái này đọc là e bởi vì đấy, như mọi người có thấy người ta chú thích ở đây là bởi vì nó đứng đằng trước hai cái phụ âm L, nên mình sẽ đọc là e. est suivie de 2 consonnes. Dans ce cas-là, il n'est pas nécessaire d'ajouter un accent. Alors que dans le mot scène, on a ajouté un accent grave pour indiquer la prononciation E. Dans les mots été et téléphone, on entend le son E. Và cách đọc tiếp theo là e. Thường thì nó sẽ có những cái dấu sắc ở trên này này, kết hợp với chữ e thì mình sẽ đọc là e. Il ne faut pas confondre avec le son précédent. Écoutez la différence. E, Noël, fête et E. Cái này là e, Noël, fête, nhưng mà sang đây thì là et là mùa hè, et là mùa hè nha, và le téléphone là điện thoại. Téléphone. Ici, le son E est indiqué par un accent aigu. Enfin, dans je parle ou je travaille, vous remarquez que je ne prononce pas le E final des verbes parle et travaille. Quand E est la dernière lettre, il est muet. Écoutez, je m'appelle, une fête, une scène, téléphone. On n'entend pas le E final. Attention, dans des mots de 2 lettres comme le et je, il faut quand même prononcer le E. Le I est également Đó, thì đó là 3 cách phát âm của chữ e, chữ cái e. Là mình sẽ nhắc lại ở đây là có 3 cách phát âm: e và e. Cái này thì mình phải nhớ thôi, nhớ những cái dấu hiệu đây này. Ví dụ như là cái chữ này đọc là e đúng không? Thì ở trên này có những cái dấu gì? Kiểu dấu e liền này. Mình không nhớ cách đọc của cái dấu này lắm. E 2 chấm trên đầu này. Có dấu mũ này. Còn chữ e này thì có dấu sắc trên đầu. Đó, thì mình sẽ nhớ một số cái từ bằng cách đấy để mình đọc. Nhưng mà tuy nhiên thì cũng có trường hợp ngoại lệ, mình sẽ nghiên cứu sau. comme le et je, il faut quand même prononcer le E. Le I est également très facile. Mọi người ơi, có bị nhanh quá so với mọi người không? Có cần nói chậm lại không? Hay là như thế là ok? Dạ, thật ra thì nó cũng hơi nhanh đó chị. Chị vô thử cái phần mà cái dấu bánh răng á, nó có cái tốc độ, chị chỉnh chậm lại xíu nha. Okay. Thật chứ cái đó nhanh hơn hay chậm hơn ta? 0,15 là nhanh, chậm hơn. Dạ. Okay. Vậy mình tiếp tục với chữ cái y nhé. Dạ. Em cảm ơn. Parce qu'il se prononce I. On dit un animal, un mari. Đó, thì chữ y mình vẫn đọc là y thôi. Là animal, un mari là chồng, người chồng. Et un pari. La lettre O. Đó, chữ y thì cũng không có gì phức tạp, nó đọc chính như nó thôi. Mình đọc tiếng Việt thế nào thì trong tiếng Pháp chữ y cũng đọc như thế, là y. Un mari et un pari. La lettre O a 2 prononciations. Quand je dis
un mot, une tomate, un opéra. Đó. Thì chữ O ở đây mình sẽ có hai cách phát âm. Cách thứ nhất là chữ O. Chữ O trong tiếng Việt của mình là cái chữ O có dấu mũ ở trên, thì là mình sẽ đọc chữ O này trong từ là O. Với một số những cái từ như là ăn mô. Ăn mô là một từ kiểu chữ cái. Ăn tomate, cà chua, ăn opera, nhà hát lớn, nhà hát thôi. Je prononce O. C'est Mình le sẽ đọc O O. fermé. O đóng. Nó gọi là O đóng trong tiếng Pháp. O fermé. Quand je dis une robe, une porte, un homme, Đó, trong khi đó thì những cái từ này mình lại đọc là robe, porte, homme, un homme. Cái chữ O của mình lúc này nó sẽ là chữ O mở. Une robe, une porte, un homme. Chữ O sẽ tròn hơn, nó sẽ giống chữ O của tiếng Việt mình hơn. je prononce O. O. C'est le O ouvert. O ouvert, O mở. En général, le O est ouvert quand il se trouve dans la dernière syllabe d'un mot et qu'il est suivi par une consonne. Comparez un mot, il n'y a pas de son consonantique après le O est fermé. Une robe, il y a un son consonantique après le O est ouvert. Đó. Il est très important de noter que la prononciation fermée ou ouverte du O dépend beaucoup de la région de la personne qui parle. Une personne qui vient du nord de la France ne prononce pas le O de la même façon qu'une personne qui vient du sud de la France. Cái cách phát âm của hai cái từ này thì mình nên lưu ý để không bị nghe nhầm giữa người miền Nam nước Pháp và người miền Bắc nước Pháp. La lettre U se prononce U. On dit Cái phiên âm này thì mình không đọc là y khác nhất, mình đọc là y. Cái chữ U mà hôm qua bạn Mai Anh có hướng dẫn mình ấy. bus, Un bus, la Russie, la Russie. une usine. Notre dernier Mọi người có muốn nốt lên những cái từ này vào thành từ vựng không? Mình quên. Có gì mình sẽ ghi lại vào phần từ vựng rồi gửi lại mọi người sau nhé. Bởi vì cái buổi hôm nay nó học về phát âm thì mình sẽ tập trung vào phát âm trước đã. bus, la Russie, La Russie, une usine. Notre usine. Mọi người nhớ chui mỏ ra khi đọc cái chữ U này nhé. U. Un bus, un bus, un bus, la Russie, la Russie, une usine. une Notre usine. dernière Một cái nữa. voyelle, le Y, Năm cuối cùng a là deux Y. prononciations. Quand je dis le physique ou Physique. un pays, c'est comme la lettre I, c'est le son I. Quand je dis payer ou les yeux, le Y se prononce Y. Yeah. Thì Y, cái letter Y có hai cách phát âm là physics, như là đọc với chữ Y của tiếng Việt mình, hoặc là yeah, yeah, les yeux, hơi giống chữ G một chút nên là mình sẽ đọc nhẹ hơn. Les yeux. Đó. Le Y se prononce Y quand il est entouré par des voyelles ou quand Mình sẽ đọc như thế khi mà cái chữ Y này của mình, chữ Y dài này của mình là đứng giữa hai cái nguyên âm. Đây, mọi người có thể để ý ở đây. Chỗ này là A, chỗ này là E. Đây là hai nguyên âm, cho nên chữ Y sẽ đọc là Y. Còn tại sao ở dưới này lại không đứng giữa hai nguyên âm mà lại đọc là Y? Bởi vì ở trước cái từ Y này nó có chữ S, mà khi S nối âm với một cái từ đằng sau. Vì nếu mà mình đọc bình thường thì cái chữ Y này nó sẽ là chữ Y đúng không? Nhưng mà khi mà mình nối âm chữ S này, khi nối âm sang một cái, mình sẽ coi nó là nguyên âm đúng không? Cái chữ Y này là nguyên âm. Và khi mình nối âm sang thì nó sẽ phải đọc nối. Chỗ này chữ S mà nối âm sang thì nó sẽ đọc bằng chữ Z. Đúng không? Chữ Z thì sẽ là laser. Khi mà Z nối với Y thì kiểu Gen Z thì với laser. Thì đó là 6 cái nguyên âm. Và sau đây thì mình sẽ xem thêm một chút nữa về những cái nguyên âm này khi ghép với nhau thì nó sẽ có một cách đọc như thế nào. Và sau đó mình sẽ xem chi tiết hơn là mình phải đặt khẩu hình như thế nào để đọc được từng từ đấy nhé. Sang phần đề
Amazing. Đây là âm mũi. Mình sẽ chưa học âm mũi vội vì âm mũi hơi khó. Mọi người có ghi chép kịp không ạ? Có cần mình dừng lại một chút để mọi người ghi lại những cái phần vừa rồi không? Hello mọi người ơi. Ok, cảm ơn. Thế thì mình sẽ tiếp tục. Également, on dit une ouverture, un hibou et un couvert. Ou entre mais poney et téléphone. La combinaison OU se prononce OU. On dit 12 poules. Đây, khi mà chữ O kép với chữ U thì nó sẽ đọc là U. Chữ U của tiếng Việt luôn. U, không phải chu mỏ. U. Và như thế mình sẽ đọc được từ này. 12. Pool. Également, Nghe lại nhé. on dit 12 poules. Pool. Également, on dit une ouverture, un Đó, một số ví dụ khác như là une ouverture. Mình sẽ đọc là U. Ouverture. Un hibou. Un couvert. hibou et un couvert. Couvert. Âm này sẽ, nếu mà mình nghe không kỹ thì nó sẽ rất dễ nhầm với chữ U mà mình vừa xem ở đoạn trước. Nhưng mà nếu mà nghe kỹ thì mình sẽ thấy sự khác biệt giữa hai cái chữ này là U và U. Một cái mình sẽ phải đẩy hơi ra, còn một cái mình sẽ ép cái miệng mình vào, ép môi mình. Dans la phrase une autruche boit de l'eau, on entend 2 fois le son O. Những cái mà họ gạch chân ở đây chính là dấu hiệu nhận biết để mình có thể đọc được cái từ đó. Mình có thể biết được nó là một cái dấu hiệu để mình biết được xem là hai cái từ mình ghép với nhau thì mình phải đọc như thế nào. Về sau ví dụ mình có một cái từ khác như là Austria chẳng hạn, đúng rồi, nước Áo, thì mình nhìn vào thấy chữ A, chữ U đến với nhau thì đọc là O. Đó, thì mình cũng chưa cần phải nghe xem cái từ đấy trong từ điển người ta đọc là gì, mình cũng có thể đoán được ra cách đọc rồi. Còn nếu khi đấy mình cảm thấy không chắc thì mình có thể tra lại, bởi vì biết đâu cái từ đấy lại là cái từ trong trường hợp ngoại lệ thì sao, đúng không? Đây mình sẽ là une autruche boit de l'eau. Il peut s'écrire AU ou EAU. Đây, họ cũng có liệt kê lại cho mình ở đây rồi. Những cái từ như thế này thì mình sẽ auto đọc là O nhé. A, U, E, A, U và O thì mình sẽ phát âm là O. Et évidemment O, comme nous l'avons vu dans la partie sur les voyelles. AU et EAU sont des sons O fermés, comme dans une auto, un chapeau et une moto. Dans la même phrase, une autruche boit de l'eau, on entend également le son OI, qui peut s'écrire OI, comme dans moi ou un oiseau. La combinaison OY se prononce Y, comme dans joyeux. Dans la Thì hai cái âm này mình sẽ đọc là qua như kiểu để em bé khóc, qua như kiểu qua un oiseau, joyeux ou un oiseau. La combinaison OY se prononce Y, comme dans joyeux. Dans la phrase. Phrase il est 2 heures, on entend les sons E et E, qui sont comme le son O fermé ou ouvert. La règle est la même, quand le son E est en fin de mot et suivi d'une consonne, il est ouvert, comme dans la peur, le bonheur, la terreur. Chữ E thì chữ U ghép với nhau thì sẽ đọc là E, de, E. Nghe lại nhé.
est en fin de mot et suivez la même, comme le son O fermé ou ouvert. La règle est la même quand le son ferme E dans la phrase il est 2 heures, on entend les sons E et E, qui sont comme le son O fermé ou ouvert. La règle est la même quand le son E est en fin de mot et suivi d'une consonne, il est ouvert, comme dans la peur, le bonheur, la terreur. Sinon, il est fermé, comme dans joyeux, heureux et il pleut. Pour faire le son, Đây, mình sẽ giải thích qua cái chỗ này một chút. Thì chữ ơ, y khi mà ghép với nhau thì mình sẽ đọc là ơ hoặc mình sẽ đọc là ơ. Tức là một cái âm sẽ mở khẩu hình ra, còn một cái âm nó sẽ đóng khẩu hình mình lại. Mình đi lại. E et E. Thì đây, này sẽ là âm đóng. Còn đây là mở. Et On entend les sons E et E, qui sont comme le son O fermé ou ouvert. La règle est la même quand le son E est en fin de mot et suivi d'une consonne, il est ouvert, comme dans la peur, le bonheur, la terreur. Sinon, il est fermé, comme dans joyeux, heureux et il pleut. Pour faire le son mình sẽ xem kỹ hơn cách đặt khẩu hình ở trong. on peut utiliser un Y ou les combinaisons IL et ILL, comme dans le soleil brille. Quand le son I est en fin de mot et précédé d'une voyelle, on utilise la combinaison IL. Quand il est précédé d'une consonne, il faut écrire ILL. Attention, quand on écrit IL, si la combinaison est suivie d'une voyelle, alors la prononciation change. Comparez I et L. La combinaison QU et la combinaison. Attention, dans IL et ILL, comme dans le soleil brille. Là chữ IL và I từ dàn sẽ đọc là lên một chút. Brille. Quand le son, comme dans le soleil et brille. Quand le son I est en fin de mot et précédé d'une voyelle, on utilise la combinaison IL. Quand il est précédé d'une consonne, il faut écrire ILL. từ này thì mình sẽ đọc là pareil, cái này mình đọc là famine. Kiểu cái mình còn tùy thuộc vào những cái chữ cái đứng ở đằng trước nó. Ví dụ như ở đây là nguyên âm thì mình sẽ đọc là pareil, sommeil, travail. Nhưng mà ở dưới này thì mình sẽ đọc là famine, đọc là Mình sẽ nghe lại nha. Le son I est en fin de mot et précédé d'une voyelle, on utilise on peut utiliser en fin de mot et précédé d'une voyelle, on utilise la combinaison IL. Quand il est précédé d'une consonne, il faut écrire ILL. Attention, quand on écrit IL, si la combinaison est suivie d'une voyelle, alors la prononciation change. Comparez I et L. La combinaison QU se prononce K, comme dans la phrase « une raquette et des quilles ». Đó là chữ Q thì mình sẽ đọc là K khi mà nó ghép vào trong một từ nào đấy. Nên mình sẽ đọc là une raquette et des quilles. Comme dans la phrase « une raquette et des quilles ». Quilles. Ou dans « qualité et attaque ». Đó. Như kiểu từ từ gì nhé? Từ mình cũng không nhớ là đấy, qualité. Ou dans qualité et attaque. Les combinaisons CH et SH se prononcent ch, comme dans un chat, un short, un shampoing ou un architecte. Attention, on ne dit pas architecte, mais architecte. Đó. Thì chữ CH và chữ SH mình sẽ đọc là sh. Sờ móc câu mình sẽ đọc cái chữ sh nặng hơn, như kiểu
un chat là một con mèo, và un short cái quần đùi. Và đặc biệt vì thế cho nên cái chữ này mình sẽ không đọc là architect nữa, mà mình đọc là architect. Architect. On ne dit pas architecte, mais architecte. Architect. Certains mots d'origine grecque, par contre, se prononcent que, comme le mot chiropracteur. Đó, Dans la trừ phrase một số cái từ mà bắt nguồn từ Hy Lạp thì cái chữ ch này mình sẽ đọc là k. Vous aimez marcher et courir, on entend plusieurs fois le son E. Il peut s'écrire EZ, ER et ET. Les combinaisons EZ, ER et ET se prononcent E lorsqu'elles sont à la fin du mot, comme dans venez, parlez, commentez. Có thể dễ dàng thấy thì cái âm này mình đã bắt gặp ở đoạn trước rồi, cho nên là mình có thể xếp nó chung vào một nhóm luôn, là những từ mà có EZ, ER, ET, và ở đằng trước là chữ E mà mình đã xem ở đằng trước, nó sẽ thành một nhóm và đều đọc là E, chữ E. Et le mot très utile est la combi commentée. Mình sẽ đọc câu này là Vous aimez marcher et courir. Rất nhiều vật E ở trong này. Một số từ khác như là venez, parler, commenter, et. Et le mot très utile est la combinaison OIN. Từ E đấy thì nó được dùng khá nhiều bởi vì thứ nhất là nó dùng để chia ngôi vu ở trong động từ số 1 này. Nó cũng là nguyên cái đuôi của cái động từ số 1 nguyên thể cũng là E, ER, và nói chung là sẽ xuất hiện nhiều trong từ khác. Très utile et la combinaison OIN se prononce ouin. C'est un Ok, cái này nó lại sang âm ngữ rồi nên mình sẽ đặt thời bỏ qua. N se prononce ñ. Comme dans la montagne, signaler cette phrase et écoutez bien. Cet agneau m'ignore. Les lettres G et N se prononcent ñ. Comme dans la montagne, signaler et une ligne. Đó, thì chữ J và chữ N đứng cạnh nhau mình sẽ đọc là nhờ như kiểu nhờ vả ai đấy, và khi ghép vào thành câu nó sẽ set agneau mignonne. Et N se prononce ignore. Les lettres G et N signalent. Tương ứng với đấy thì có la montagne, signal, angine, Signaler et une ligne. Maintenant, nous allons parler du son. Dans les mots sel, chữ âm thì mình sẽ học ở phía sau. Mình đã đi qua một số những cái nguyên âm và cái cách phát âm của một số những cái chữ cái và cái chữ cái khi ghép vào với nhau rồi. Thì bây giờ mình sẽ xem là khi mà mình nói những cái chữ đấy thì mình nên để nó như thế nào nhé. Chị ơi, nếu mà mình có thời gian á, lát nữa mình quay lại học những cái từ gọi là những cái âm mà mình gọi là âm uể oải riêng cái đó thôi được không chị? Tại vì nãy giờ mình học qua 2 phần nhưng mà cái phần kiểu là nó nhiều quá, cái video này nó cũng hơi nhanh đó, nên là em có ghi lại nhưng mà không luyện nói với lại không ghi kịp đó chị.
Dạ em ghi kịp rồi, nhưng mà kiểu là em cảm giác là nó đi nhanh quá nên là chưa có kịp Hồng Hạnh nói rồi hiểu rõ hơn đó chị. On travaille aujourd'hui le vocabulaire. Je vous propose de partir du Chị nom, ơi, vậy chương trình chiếu puis á. de trouver l'adjectif. Bonjour à tous et bienvenue, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, vous allez apprendre les voyelles orales. C'est parti! Avant de commencer, je vous avais conseillé d'aller voir la vidéo de l'alphabet pour pouvoir écouter et pratiquer les voyelles orales, mais dans cette vidéo, il n'y en a que quelques-unes. Donc aujourd'hui, je vais vous apprendre toutes les voyelles orales et je vais vous dire comment vous devez mettre votre bouche et votre langue pour pouvoir arriver à produire ces sons. Je vais vous dire comment vous devez mettre votre bouche et votre langue. Après, je vous donnerai les différentes écritures de ce son. Et finalement, je vous donnerai quelques exemples. Voici donc les 11 voyelles orales. Pour vous entraîner, n'hésitez pas à mettre la vidéo plusieurs fois. Je sais qu'au début, ça peut paraître un peu pareil, mais avec le temps, vous allez voir que ce n'est pas le même son. Donc, pour bien prendre
Exercice 1. Écoutez et dites si le son est identique ou différent. Exemple. Décider. Décider. Identique. 1. L'épée. L'épi. Chị ơi chị, giờ mình cho mọi người bật mic lên đọc theo luôn cho nó quen nha chị. Dạ vâng. Quên quá. Ok. Nếu mà mọi người vẫn nên là mở cam và cái ghi âm lên để mình thực hành luôn nha. Chứ học lý thuyết không làm một hồi ngủ luôn á, hơi chán á, mở lên thực hành luôn. Có anh có chị có em cho vui nha. Ê, có ai biết cách ấy cái background như nào không? Ở chỗ nào ấy nhỉ? Em cũng chưa biết nhỉ. À đây, ok. Ok, thấy rồi. Ok, em sẽ chỉnh cho cái background nó ấy hơn. Chị Phương ơi, mình chỉnh cái background ở đâu chị Phương? Rồi xong rồi em thấy là hai device setting nè, show meeting detail nè, enter full scene nè. Ở chỗ nào? Là gallery á hả? Em không có phần đó, em đang xài máy tính nè. Ok, để em xem lại xem. Chưa nè, em có mỗi cái em có 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Em có 9 cái option thôi và không có cái option giống cái chị nói. Ok, thôi học luôn đi. Tại đi em thấy background của em cũng ổn, không sao. Décider. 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 Décider.
Décidé. Décidé. Identique. 1. L'épée. L'épi. L'épée. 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 2. Lister. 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 Dạ dạ được rồi chị. Dạ, cảm ơn. Lister. 3. Fini. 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 4. Ici. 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 Dạ. Ici. 5. Mini. Miné. Mini. Mini. Exercice 2. Écoutez et indiquez si vous entendez le son I, comme dans il, ou le son E, comme dans été. Exemple. L'idylle. On entend le son dans il, ou le son E, comme dans été. Exemple. L'idylle. On entend le son I. 1. L'épée. 2. L'été. 3. Mini. 4. Baisser. 5. Fini. 6. Bébé. 7. Ici. 8. Répéter.
Nãy giờ em nghe nhưng mà em không viết lại được chị. Có mấy từ lúc nãy mình làm ở exercise 1 á thì em viết, còn mấy cái từ khúc sau là chị toàn hình dung cách đọc thôi chứ không có viết ra được. Exercice 3. Répétez. I, E. 1. Finissez. 2. Finissez. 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 Hissez. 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 3. Hissez. Listez. Là cái từ số 2 đúng không chị? Cái từ mà H là âm câm. Hissez. Hissez. Finissez. 2. Finissez. Hissez. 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 Dạ thế. Tới đây. Từ số 1 là finissez. Liste. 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 Dạ em đây. Dạ là cite. 3. Listez. 4. Citez. Dạ. Exercice 4. Répétez. E, I, E. 1. Déminez. Déminer. Déminer. Dạ. Déminer. 2. Les citer. Le citer. Le citer. Ok, ok, ok. Tại tôi thì nó giờ biết. Ok. 3. Les lister.
từ số 3 đúng không chị? Leliste. 4. Défiler. Exercice 4. Doux, sous, Exercice 1. Répétez. 1. Il l'a vu. Du, su, sucre, nul, tu, mou, chouchou, bout, u, du, su, sucre, nul, tu, u.
du, su, sucre, nul, tu, u. Deux. Il l'a bu. Exercice 1. Répétez. 1. Il l'a vu. 2. Il l'a bu. 3. Il l'a eu. 4. Il l'a su. 5. Il le fut. Ê, cái từ đầu tiên ấy, ví dụ từ đầu tiên đọc là ilavu đúng không? Ilavu. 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 U. U. Il a vu. Il a bu. Cái thứ ba là il a eu. U. Il a su. Il a vu. Il a vu. Exercice 1. Répétez. 1. Il l'a vu. 2. Il l'a bu. 3. Il l'a eu. 4. Il l'a su. 5. Il le fut. Exercice 2. Répétez. 1. C'est mou. 2. C'est où? 3. C'est tout. 4. C'est vous. 5. C'est nous. Exercice 3. Répétez. 1. Vous avez bu. 2. Tu l'as voulu. 3. Où es-tu?
4. Tu es où? 5. L'avez-vous vu? Chị ơi chị đọc lại cái số 3 với cái số 4 được không chị? Je me U U U E U U E tu U E tu Dạ rồi. U U E tu. Cái đó là cái đó, cái chữ tu đó là nó phát âm giống như là cái ở trên đúng không chị? Cái lý thuyết là cái môi mình nó sẽ là vậy đúng không? Nó miếm lại nhưng mà nó miếm lại nhưng mà nó có lỗ hở đúng không? U E tu tu U E U U E U U E tu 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 U E tu. Ủa chị, cái số 3 với cái số 4 phải là cái cấu trúc câu đảo ngược ngày hôm qua nói không chị? Dạ. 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 Chị có phải nấu cơm không? 5 giờ hơn 5 rưỡi rồi đó. Ê. Exercice 4. Répétez. 1. Tu as tout su? 2. As-tu tout su? Tu as tout su? Tu as tout su? Tu as tout su? Tu as tout su? Đâu, em vẫn thấy xem màn hình mà giờ nó mới mất nè. Dạ. As-tu tout su? As-tu tout su? Tu, u, tu.
Tu veux sur. Dạ chị ơi, cái câu giữa cái điểm khác nhau là của câu số 1 với câu số 3 á chị, là nó có nghĩa là sao chị? Nó khác nhau ở đây là chữ sư với chữ vua thôi. Thì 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 nó sẽ là cùng nghĩa, nhưng mà một cái là cái gọi là cái gì đó, cái người khác nhau hả? Câu 1 với câu 3 á chị, là nó giống nhau khúc đầu, còn cái khúc sau là sư với vua thôi, thì nó khác nhau. Dạ. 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 Dạ thôi, giờ khó quá bỏ qua đi, học phát âm tiếp. Dạ. Dạ. Em cảm ơn. Thôi mình học phát âm tiếp đi. Ngữ pháp học sao? Exercice 5. Répétez. 1. Voulez-vous une soupe? Voulez-vous une soupe? Une. Une. À chị, có cái đó cũng là số 1 nhưng mà dùng cho giống cái, có thêm một từ nữa nó không có chữ e thôi, thì chị chỉ cho cách phát âm giữa một cái chữ nó có e với lại một cái chữ mà nó không có e được không chị? Dạ. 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 Nhưng mà mình sẽ đọc cái chữ mà cái chữ mà nó không có e thì nó giống như là cái chữ ớ đi. Chữ dạ. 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 Có e thì là mạo từ cho giống cái, còn không có e là mạo từ cho giống đực. Dạ. Dạ. Dạ.
Dạ. Chị cái bài đó, cái tên bài hát đầu đúng rồi, cái chữ đó đọc sao chị? Đúng rồi, em có dịch thử rồi, em nghe chắc cả bao nhiêu lần ra cũng hơi nhiều đó, nhưng mà em chưa đọc được thôi. Người ta dịch ra là sẽ ổn thôi thì phải. Saikar. Ikar. Cái đó là mình phải ngậm nước vô xong mình khạc ra đúng không? Ikar. Ikar. Saikar. Đúng rồi. Balance. Ok. Dạ. Dạ. Ils parlent tous comme des animaux de toutes les chaînes. Em chưa nghe tiếng nè. Ça parle mal 2018. Je sais Dạ vâng. pas ce qu'il te faut, mais je suis plus qu'un animal. J'ai vu que le rap est à Ok. Dạ, em cảm ơn chị nhiều. Bye bye cậu. Cậu Dạ. ơi, cậu gửi qua Facebook nha. Cảm ơn cậu. Bye bye. À demain.